Valentine sắp tới, bà nào chưa biết mấy cái tông gì để mà làm chấn động người yêu anh xã của mình thì hôm nay tôi bày cho mấy bà nè. Mà tôi nói cái này ra không biết chị em mình có giống nhau không ha. Mỗi lần tới cái dịp lễ tình nhân hay là sinh nhật gì của ổng thì tôi phải đau đầu cả ngày để mà không biết làm cái gì để mà gây bất ngờ cho ổng luôn á mọi người. Cái đó là do mình quá chu đáo đúng không mọi người? Thôi mà khổ cái này cái da tôi cũng không có vấn đề gì nhiều, nhưng mà tôi bị nghiện kem nền cho nên mấy bà đừng có thắc mắc tại sao tôi đánh kem nền nhiều quá nữa nha. Chỉ là đam mê sở thích của nhau thôi mà. Chứ tôi make up để mà đi chơi xuyên đêm với ổng luôn nên tôi đánh cái nền kỹ chút xíu. Từ nó xuống tông nó tẹp vô da là vừa. Valentine đồ đó cho nên hôm nay tôi lôi cái bản Maxicula, mấy trăm năm trời tôi chưa đụng tới nó luôn á. Hôm nay thì tôi sẽ make cái makeup look màu cam nude nha mọi người. Đây là một cái tông makeup ngày Valentine khá là hay ho cho những bà mà chán mấy cái tông bánh bèo hay là môi đỏ gì rồi, thì nên đổi thử qua cái tông cam nude này đi, khá là sexy luôn á. Tại vì sống chung với nhau cũng gần 3 năm rồi cho nên tôi chưa liều tôi vẽ cái eyeliner tới luôn, không có sợ ảnh bị sốc hay gì hết trơn á mọi người, thoải mái. Nói chứ nhìn vậy thôi chứ cái eyeliner nó cũng không có ô về lắm đâu, tại vì tôi vẽ màu nâu, tôi không có gắn mi giả luôn tại vì sợ nó ô về á mọi người. Ráng chú cái mày cho nó giật ngược lên là được. Thêm tí highlight cho nó để ý cái gương mặt mình hơn, không thôi nó cắm đầu vô điện thoại hoài cũng vậy. Và tới cái phần mà tôi chú trọng nhất trong makeup look này luôn, em sẽ dùng son Maybelline Superstay màu cam cháy đầu đánh rất ư là nhạt ở ngoài môi thôi, giảm xíu màu đỏ trong lòng môi, quất một tí son bóng lên là xong. Bà nào mặn hơn nữa thì có thể thêm bước này cũng được. U là trời. Tôi lấy ý tưởng từ một cái meme trên Facebook của mọi người. Nói chứ đây là thành quả của makeup look Valentine cho mấy bà nè. Cái tông này mấy bà đi chơi buổi sáng cũng được luôn. U là trời, cùng mọi người coi nè mọi người. Trời đất ơi. Thôi em chỉ là cái món ăn của anh thôi.